Xin chào tất cả các em đã đến với kênh Bé Út Chibi. Và video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng kiểm tra đơn hàng của ngày 7 tây tháng 4 năm 2018 nha. Trời ơi, nhiệm vụ của chúng ta, trời ơi, đổ bể rồi. Nhiệm vụ của chúng ta hôm nay là rất là nhiều đơn hàng luôn nha. Không biết đơn hàng nào sẽ là đơn hàng may mắn đây, vì sẽ rất là may mắn mới trúng mini game đơn hàng ngày hôm nay nha mấy em, về thấy không? Có rất là nhiều đơn hàng luôn đó, không biết đơn hàng nào may mắn đây. Và bây giờ chúng ta cùng bốc thăm nha. 1, 2, 3. Trời ơi, rất là nè. Để coi đơn hàng nào là đơn hàng may mắn đây. Tên tên bé Huỳnh Nguyễn Ngọc Anh. Trời ơi, thấy chị đọc chữ ngược hay không? Đây nè, bé Huỳnh Nguyễn Ngọc Anh đã thành đơn hàng may mắn ngày hôm nay và sẽ nhận được 2 bình hoa miễn phí của shop luôn. Xin chúc mừng đơn hàng Huỳnh Nguyễn Ngọc Anh nha. Còn các bạn nào muốn gọi đặt hàng trực tiếp thì hãy gọi đặt hàng để được tham gia mini game trúng thưởng giống như là bé Ngọc Anh thì hãy gọi đặt hàng trực tiếp 0937 899 707 nha. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ vào phần kiểm tra đơn hàng. Và đầu tiên là đơn hàng của Lê Ngọc Mai Anh. Trời ơi, cái kia là Huỳnh Nguyễn Ngọc Anh. Còn cái này là Lê Ngọc Mai Anh nha, 119.000. Đầu tiên sẽ là bộ kit làm 50.000 đồng. Tiếp theo sẽ là 4 cây đèn bàn xinh đẹp này luôn nha mấy em. Đây nè, 4 cây, mỗi một cây như vậy là 9.000. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thử đèn nha. 1 cây sáng, 2 cây sáng, 3 cây quá sáng, 4 cây sáng luôn. Và bây giờ thì chị mở hết lên để xem coi nha. Wow, gì đây? Gì đây? Sáng nha em nha. Tiếp theo là đơn hàng của bạn Đỗ Thị Ngọc Trâm, 121.000 đồng nha. Đầu tiên là 3 cái ba lô nè. Đó, màu da bò, Chanel, màu vàng nha. Cái nào cũng đẹp hết, mỗi cái 15.000. Rồi đến cái cặp táp nè, rất là dày dặn luôn, 9.000. Wow, có 2 bịch giày nữa. Mỗi bịch chỉ có 5.000 đồng. Bịch phụ kiện mới 5.000 nha. Rồi bịch phụ kiện cũ 5.000. Và chúng ta dòm kỹ nè, cái này nó rất là đẹp nha. Có mắt kiếng nè, có giày nè, có cái gương nè. Trời ơi, lại có thêm cái cọng dây chuyền nữa. Sao mà cái bộ này may mắn như vậy? Em thật là người may mắn nha. Rồi đây là một bịch phụ kiện kiểu mới thứ hai ha. Như vậy là đủ 2 bịch. Cuối cùng là 3 bịch móc nữa nha, mỗi bịch 3.000. Tiếp theo là đơn hàng của Trần Thu Phương, 285.000 đồng. Thì trong video ngày hôm nay chị sẽ thiếu một cái giường nha, vì giường nó hết rồi. Nhưng mà ngày mai, sáng sớm ngày mai thì giường sẽ về, thì chị sẽ gửi đi cho em. Cho nên là em yên tâm, hàng về nhà thì vẫn có giường nha. Chỉ có trên video là chị không có quay, tức là chị nợ video thôi ha. Còn hàng về nhà sẽ có cái giường, cho nên là em yên tâm nha Thu Phương nha. Đầu tiên sẽ là vỉ phụ kiện 80.000 đồng. Đó, rất là đẹp luôn, đầy đủ hết các loại luôn nha, 80.000 đồng. Tiếp theo là búp bê mắt đá ha, tóc vàng hồng nè, váy hồng chấm bi lấp lánh kim tuyến nè mấy em. Đó, 35.000 đồng nha. Đó, dài lắm, tóc rất là dài tới chân luôn á. Tiếp theo là bộ đồ kiểu cho búp bê. Trời ơi, quần này nè và áo này nè rất là đẹp luôn, 35.000 đồng một bộ. Bé nhí thời trang 7.000 đồng. Một vỉ gom thức ăn hải sản nha. Có ai thích ăn hải sản không nè? Bạch tuộc nè, cá nè, rồi mực nè, chim cánh cụt nữa nha. Có hải sản chim cánh cụt nữa và cá mập luôn. Trời đã ghê, 15.000 thôi. Cuối cùng thì là 2 cái giá đỡ ha, mỗi cái là 10.000. Và bây giờ Võ Thị Tường Vi ơi, đơn hàng 84.000. Út gồm có whisky heo, ăn dưa hấu, bập. Đó, 2 whisky này đều là 18.000 một cái. Cuối cùng thì là hũ keo sữa 15k. Tiếp theo Trương Ngọc Huỳnh Hoa ơi, đơn hàng 79.000. Đọc theo là phải Trương Ngọc Huỳnh Hoa nha. Còn người nam đọc là Trương Ngọc Huỳnh Hoa đó mấy em. Đó, chị sẽ đọc là Trương Ngọc Huỳnh Hoa, 79.000. Gồm có whisky dưa hấu nè, 18.000. Bé nhí thời trang nè, 7.000. Móng tay nè, đẹp quá à, 7.000 luôn. Slime kim cương 9.000. Cuối cùng là slime trái cây 5.000. Tiếp theo sẽ là đơn hàng của Nguyễn Thị Lệ Hằng, 133.000. Gồm có là 4 chai hương 5.000 ha, hương dứa, hương dâu, hương sữa. Còn hương cam loại lớn thì là 10.000 nha. Xem như là đủ. Ủa chai này 10.000 lận, sao tính 5.000 ta?
thôi lỡ là tính luôn đó nha mấy em, chứ đáng lý là 5, 10, 15, 20, này 25 lận đó nha. Thôi lỡ là chị tính luôn ha. Đây nè, để em thấy em đáng lý là chỉ có 20.000 đồng tiền hương thôi, nhưng mà ở đây là 25 nha. Thôi lỡ chị tính 20 luôn. Tiếp theo là cái bịch cham, có 3 bịch cham ha. Xem như đơn hàng này cũng may mắn luôn á, được miễn phí 5.000 nha. Bịch cham nè, thứ nhất là bông hoa và Hello Kitty. Trời ơi, cái này nè cũng đẹp lắm nha mấy em, đủ hình thích luôn á. Rồi có cái cham tuyết và lá nữa, cũng 5.000 một bịch ha. 3 bịch tuyết nè, mỗi một bịch như vậy là 10.000 đồng. Rồi đến là cái borat nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6 borat và một cái kim tuyến bạc ha. Borat 5.000, kim tuyến cũng 5.000. Tiếp theo Trần Lan Anh ơi, đơn hàng 166.000, gồm có 3 đất sét, mỗi đất sét như vậy là 5.000 ha. 2 chai hương dứa và hương sữa 10.000 một chai. Marshmallow vani và dâu mỗi một cái 16.000. Rồi đến kẹo hamburger nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5 nè, 6 nè, 7 nè, 8 nè, 9, 10 ha. Mỗi viên 2.000, rất ngon. Kẹo Tommy 6.000 đồng một bịch, cũng ngon cực kỳ luôn. Và cái Lego này thì là 20.000. Có kẹo nổ nữa nè, đó 3.000 một bịch vị Coca. Và một cái borat 5.000 nha. Tiếp theo là đơn hàng của Trần Thanh Hà, 50.000 đồng, gồm có một bịch tuyết nhân tạo 10.000. Sau đó là bịch hồ nè mấy em, cũng 10.000 đồng. Shop 9.000 đồng ha. Borat thì là 5.000. Rồi đến là marshmallow sô-cô-la hết rồi, chị lấy vani nha, 16.000. 2 chai hương nè, mỗi chai là 5.000 đồng đó. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của bé Minh Nghi và Vịnh Nhi, 168.000 đồng, gồm có là 2 slime ngôi sao nha. Đây, mỗi một slime như vậy thì 5.000 đồng. Rồi đến là slime thuốc nè, cũng có 2 slime thuốc luôn nha. Đó, sao thuốc đó, ngắm sao xong uống thuốc là nó giỡn thôi nha mấy em. Đó, cái này thì 10.000 ha. Rồi đến là vỉ tiền, đây vỉ tiền 40.000 đồng, thì có 20 bịch ha, mỗi một bịch như vậy là 2.000 đồng. Slime kim cương 9.000 đồng một slime. Một tiểu thư nữa nè, tiểu thư cái mặt rất là dễ thương ha. Đó, váy này chấm bi, có một cây dù nữa, 47.000. Tiếp theo là đơn hàng của Trần Bảo Thư, 99.000. Đầu tiên sẽ là hũ màu nè, 4.000 đồng. Đó, màu xanh. Borat này ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.000 một cái. Cái sữa 15.000. Hương dâu thì 10.000. Tuyết 10.000. Và bây giờ Lã Thị Mai Lan ơi, đơn hàng 155.000 đồng. Ten tèn. Đầu tiên sẽ là 5 hũ keo sữa này mấy em. Đó, 5 hũ luôn nha. Mỗi một hũ như vậy thì là 15.000 đồng. Tiếp đến thì là 10 kẹo nổ. Đây, 2 nè, 4 nè, 5 nè ha. Ủa, 10 như vậy là đây là 1 nữa ha. Đó, như vậy thì là đủ 5 kẹo nổ nha. 10 với một bên 5 nè, bên này 5 nữa ha. 10 mỗi bịch 3.000. 2 đất sét 5.000 một cái. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của bé Huỳnh Nguyễn Ngọc Anh. Đây chính là đơn hàng may mắn của ngày hôm nay nè. Chị xin chúc mừng em và tặng cho em là 2 bình hoa nha. Đây nè, 1 bình nè, 2 bình ha, rất là đẹp luôn. Và bạn này đặt hàng là 178.000. Tiếp theo thì là 5 cái cham nha mấy em. Đó, có cham hoa tuyết nè. Rồi đến là cham bé Út Chibi này nha. Đâm ra chị có soạn chữ bé Út Chibi nè. Có rất là nhiều loại luôn á. Vừa là cườm vàng, rồi vừa có là cái màu trắng trong này nữa nè. Rồi cái loại này ha, cũng đẹp. Rồi đến loại này, và thêm một bịch này nữa nha. Như vậy là tổng là 5 bịch cham, mỗi bịch là 5.000 đồng. Tiếp theo là 4 chai hương, mỗi chai 10.000. Tiếp theo là 3 bịch kẹo marshmallow, mỗi một bịch là 16.000 nha. Có 2 vị vani và 1 vị dâu nha. Sô-cô-la chỉ hết rồi, 16.000 một bịch. Hạn sử dụng còn rất là xa. 5 bịch borat, 1, 2, 3, 4, 5, mỗi bịch 5.000. Và 2 slime cà phê nha, 5.000 một hũ. Tiếp theo Nguyễn Thị Huỳnh Như ơi, đơn hàng 97.000. Đầu tiên sẽ là 4 chai màu nha, mỗi một chai 10.000 đồng. Đó, rồi đến là một chai màu 4.000. 10 viên kẹo hamburger nha, 2 nè, 4 nè, 6 nè,
8 nè, 10 ha, 2.000 đồng một viên, rất là ngon. Còn đây sẽ là 4 bịch charm nha mấy em. Bịch charm nơ nè, bịch charm Hello Kitty nè, rồi bịch charm nơ mà có cái này nữa nè ha, nơ này khác nơ này, và có những cái hạt đá màu hồng nè mấy em. Đó, những hạt đá màu hồng rất là lấp lánh trong đây ha. Mỗi loại thì có một cái hạt khác nhau. Đây thì có hạt đá xanh, đây thì có hạt ngọc trai nha. Và cái này thì chăm tuyết lá nha, 5.000 một bịch. Tiếp theo là đơn hàng của Mỹ Duyên 105.000, gồm hũ keo sữa 15.000, bịch Porat 5.000, chai hương nhỏ 5.000, bịch tuyết 10.000. Wow, còn có cả lan viên thuốc ngọc trai nữa nè, đó, ngọc trai ở bên đây nè nha mấy em, ở phía dưới đáy á, 15.000, rất là đẹp. Tiếp theo thì còn có cả slam thuốc và slam nơ nữa nè, đó nha. Cái này thì là 15. Đó, cái này thì là 15 nè, 10 nè và 10 nha, rất đẹp. Tiếp theo là đơn hàng của Nguyễn Như Huỳnh 63.000. Đầu tiên sẽ là chibi chân dài 35.000. Đó nha. Chibi nè, váy rất là đẹp luôn. To ơi là to luôn nha. Đây, chỉ có 35.000 đồng, rẻ nhất quả đất luôn. Và cuối cùng thì là một mochi chó 15.000. Tiếp theo là đơn hàng của Trần Cao Quế Minh 245.000. Đầu tiên sẽ là hai bộ đồ kiểu nha. Đây là bộ cái váy jean nè và cái áo hồng ha. Bộ này rất là đẹp luôn. Đó, 35.000. Tiếp đến là quần jean và áo kiểu này nha, cũng 35.000. Còn đây thì là hai bộ gối màu vàng nha, mỗi bộ như vậy là 18.000, rất mềm. Cặp táp 9.000, hai bịch móc mỗi bịch 3.000, kẹo marshmallow 16.000, bộ đồ hanbok. Đó, bộ đồ truyền thống của Hàn Quốc 50.000 đồng. Rồi đến là bộ đồ ngắn cho búp bê mặc ở nhà nha. Đó, rất là dễ thương luôn. Bộ này có giá là 20.000 đồng đó mấy em. Cuối cùng thì là bịch giày 5.000. Tiếp theo là đơn hàng của Lê Gia Huy 88.000. Có 2 bịch tuyết nè, mỗi bịch 10.000. Bịch như vậy là 5.000. Một bịch cham trang trí slam 5.000 đồng nha, cham tuyết nè. Rồi đến là hương ha, mỗi chai 5.000. Và bây giờ là Nguyễn Thị Như Ý 101.000, gồm có bộ kit làm slam 50.000. Rồi đến là hai bịch Porat mỗi bịch 5.000. Rồi đến là màu 2.000 ha, nhưng mà chị chỉ còn màu vàng và màu xanh. Rồi hộp keo sữa này 4.000. Tiếp theo Nguyễn Kim Thúy ơi, đơn hàng 210.000 đồng, gồm có cái ba lô jean nè và cái ba lô này ha, mỗi cái là 15.000 đồng nha. Búp bê mắt đá 35.000 đồng, váy hồng rất đẹp ha. Bộ kit làm slam 50. Tủ hồng 62.000 đồng ha, tủ treo đồ, bàn trang điểm và những hộp kéo để đựng đồ rất là dễ thương. Cuối cùng thì là bịch móc 3.000. Tiếp theo là đơn hàng của Bùi Thị Lệ Phương 105.000. Đầu tiên là bịch phụ kiện mới 5.000 đồng nha. Sau đó là đến cái váy 6.000 này mấy em. Đó, rất là đẹp ha. Để coi nè, đó. Rồi đến là bịch ly, đây 5.000 đồng. Bịch giày 5.000 đồng. Bịch chén thì chỉ có 3.000 thôi. Kẹo hamburger 2.000 đồng nha. Có cái ba lô nữa nè, 15.000 đồng, rất là đẹp. Wow, một cái nón 8.000. Cuối cùng thì là bịch marshmallow dâu 16.000. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của Nguyễn Lê Nguyên Thảo 107.000 đồng, gồm có whisky dưa hấu nè, whisky trái thơm nè, whisky heo nè. Mỗi whisky như vậy thì là 18.000. Cuối cùng thì cục tác. Trời ơi, bạn gà đẻ trứng nha, rất là dễ thương luôn, 20.000 đồng. Và tiếp theo là đơn hàng của Nguyễn Thu Trang 133.000. Đầu tiên là 3 bịch Porat mỗi bịch 5.000, bịch kim tuyến 5.000 màu hồng rất dễ thương, một bịch ly chai 5.000. Rồi đến là 10 bịch tiền nha, 2, 4, 6, 8, 10. Mỗi bịch như vậy là 2.000 đồng. Đó, rất là nhiều loại tiền luôn, ý thiệt luôn. Rồi đến là kẹo hamburger nè, 2 nè, 4 nè, 6 nè, 8, 10 nha. Mỗi một viên như vậy thì là 2.000 đồng. Đó, rất là ngon. Kẹo marshmallow, đây là hạn sử dụng nè, vị dâu nha, 16.000. Mềm như whisky vậy, ăn ngon lắm, chỉ có 16.000 thôi. Rồi đến là bịch móng tay nè, hộp với lộn cái hộp móng tay ha, 7.000 đồng và chai hương dâu 5.000. Tiếp theo Vũ Tâm Như ơi, đơn hàng 81.000, gồm có 2 bịch Porat nè, đó, mỗi một bịch là 5.000. Keo sữa 15.000. Chai hương nè, chai hương sữa 10.000 nha. Rồi bịch chai màu vàng là 4.000. Bịch shop 9.000. Và bây giờ là đơn hàng của Quách Thảo My 86.000, gồm có 2 bịch Porat nè, mỗi bịch là 5.000 đồng ha. Whisky heo
18.000. Wixi dưa hấu 18.000. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của Tân Ngọc Anh 227.000. Đầu tiên sẽ là cái phao. Đó, cái phao cho búp bê tắm nè ha, không có bị chìm. Chỉ có 9.000 một cái. Bộ kit làm slime 50.000 đồng. Bịch borat 5.000. Bịch bột hồ ha, bột để nấu thành hồ 10.000. Sau đó thì là một cái bộ đồ ngắn cho búp bê nè. Đó, bộ này là 20.000 đồng nha. Ngoài ra thì có cái kệ giày. Đó, 1, 2, 3, 4, 5 ngăn luôn, 38.000. Kiểu dáng rất là sang trọng và đẹp luôn nha mấy em. Đó, đây ha, rất là đẹp luôn, chỉ có 38.000. Tiếp theo thì là ba lô 15.000 đồng ha, gồm có cái da nè, rồi có cái sắc màu nè ha, rồi phụ kiện mới 5.000. Bịch tuyết nè 10.000 đồng và hai cái giá đỡ. Đây, mỗi cái 10.000 nha. Tiếp theo là đơn hàng của Nguyễn Thị Huyền Trang 155.000. Đầu tiên là 2 hũ keo sữa, mỗi hũ 15.000. 3 bịch kẹo marshmallow nha, vị dâu nè, đó, vị dâu nè, vani nè, thôi rất là ngon luôn đó mấy em. Mỗi bịch 16.000 nha. Wow, và còn có bịch tập sách nữa nè, 12.000 đồng một bịch đó, đổ cho búp bê học bài. Còn đây thì là tiết nhân tạo nha, 10.000 một bịch, có cả borat nữa 5.000. Tiếp theo là đơn hàng của Võng Nguyễn Ánh Dương 52.000. Đó chính là đơn của bạn nick YouTube Nguyễn Tuyết Mai trúng mini game ngày hôm qua này mấy em. Và đây là 2 bình hoa nha. 2 bình hoa chị gửi tặng cho Tuyết Mai. Sau đó thì Tuyết Mai có đặt thêm là 7 bịch borat nha, mỗi bịch 5.000. Tiếp theo là đơn hàng của Vũ Trần Uyển Trân 203.000. Đầu tiên là 2 bịch kẹo nổ này, mỗi bịch 3.000. Tiếp theo sẽ là cái kệ giày nha, kệ giày 38.000. Đó, kệ giày 38.000 rất là đẹp luôn nha, có 5 ngăn nè, 1, 2, 3, 4, 5. Đó, đẹp chưa? Vỉ giày, đây, vỉ giày 16.000 đồng ha, rất là đẹp. Slime viên thuốc 10.000 đồng. Ăn bánh kem dâu không, sô-cô-la nữa nha. Có cái chén đựng kem nữa nè, rất là ngon luôn. Tên 90.000 đồng đó mấy em, ngon nha. Rồi đến là đất sét nè, và một cái slime trái cây 5.000 đồng. Tiếp theo Đỗ Thị Hà Thư 249.000. Còn có nè, Wixi heo nè, dưa hấu nè, táo nè, mỗi loại như vậy thì là 18.000 đó mấy em. Rồi đó là Wixi Panda có cái nơ 25.000. 10 viên kẹo Milokubi. Đó, mỗi một viên như vậy là 2.000 đồng nha. Wow, tiếp theo còn có nè, 2 nè, 4 nè, 6 nè, 8 nè, 10 ha, mỗi viên là 2.000 đồng. Và một cái Wixi bánh kem 90.000 đồng. Cầu vồng nè, có rất là nhiều dâu nữa nha. Còn bây giờ là đơn hàng của Nguyễn Lê Hoàng Phúc 210.000 đồng. Gồm có 5 chai hương nè, mỗi chai là nhiêu đây ta? 10.000. Rất là thơm luôn đó nha em. Nè, mùi sữa, mùi dâu và mùi dứa nha. Rồi đến là 5 chai màu ha, mỗi một chai là 4.000. Shop nha, mỗi một bịch 9.000. Có kim tuyến nữa nè, 3.000 một hũ, rất là đẹp. 6 bịch tuyết nha, 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5, 6 ha, 6 bịch, mỗi bịch là 5.000, 10.000 chứ. Tiếp theo sẽ là combo charm nha. Combo charm là gồm có 4 bộ đó mấy em. Gồm có 4 bộ, thì bộ này là bộ ngọc trai xanh và những cái viên đá lấp lánh màu xanh nè. Đó, những viên đá này trang trí rất là đẹp luôn nha. Rồi đến là cham nơ. Đó, rồi đến là cham nơ và những cái viên ngọc trai màu hồng nè ha. Rồi đến là cham tuyết và lá, mỗi bịch 5.000. Cuối cùng là một cái trứng lười 20.000. Tiếp theo Nguyễn Thị Anh Thư 152.000. Còn có 2 bịch borat, mỗi bịch 5.000. 2 bịch tuyết nè, 10.000 một bịch. Đến 4 chai hương nha, mỗi một chai 5.000, chai nhỏ. Tiếp theo thì bạn này đặt là 30 kẹo ấy cái gì 24 kẹo nổ nha. Chúng ta cùng đếm nè, 2, 4, 6, 8, 10 ha. Như vậy là chúng ta có 10 cái kẹo Coca. Đây là 2, 4, 6, 8, 10. Bạn này đặt tới 24 cái lần. Đầu tiên sẽ là 10 cái kẹo Coca, mỗi bịch là 3.000. Tiếp theo sẽ là 14 cái kẹo táo nha, táo đỏ nè. Đó, 2 nè, 4 nè, 6 nè, 8 nè, 10 nè. Ủa chị đếm lại nha, chị đếm lại. Nè, các em đếm lại chị nha. 2 nè, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ha. Như vậy là đủ 24 cái kẹo nổ nha. Mỗi một kẹo như vậy thì là 3.000 đồng. Ăn rất là ngon luôn, nổ. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của Phạm Duy An 165.000.
Gồm có là 3 bịch tuyết nha, mỗi một bịch là 10.000 đồng. 2 slime cà phê, mỗi slime 5.000. Rồi đến là slime ngôi sao 5.000 đồng một ngôi. Kẹo nổ 3.000 một bịch. Hương dâu thì 10.000. Wow, có slime bia lỏng 18.000. 2 quả trứng lưới 10.000 một quả. Rồi đến xốp hồng 9.000 một xốp. 2 bịch Borat, mỗi bịch 5.000. Tiếp theo là chiếc nhẫn. Đó, chiếc nhẫn 5.000 và 2 cục kẹo hamburger, mỗi cục 2.000. Ăn ngon lắm nha, kẹo dẻo nè, cái giờ nè, ngon ơi là ngon. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của Trương Hương Giang, 295.000. Đầu tiên sẽ là 5 bịch Borat nè mấy em, 1, 2, 3, 4, 5 nha, mỗi bịch 5.000. Chai hương 5.000. 6 bịch kẹo nổ có vị coca và vị táo nha. Đó, mỗi bịch 3.000, ăn rất ngon. Bịch tuyết 10.000. Hộp kit làm slime 50. Tiểu thư 47.000 nha. Váy trắng rồi nè, rất là đẹp luôn nha. 5 hũ keo sữa nè, mỗi hũ 4.000. Rồi đến là vỉ phụ kiện nè. Đó, vỉ phụ kiện mới 80.000 đồng ha. Có đầy đủ hết các loại đồ chơi, rất là đẹp luôn nha. Các em xem nè, nhiều lắm. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của Kim Chi, 162.000. Gồm có bịch Borat 5.000. 2 keo sữa này là 15.000 nè. Tiếp đến thì là hương dâu và hương dứa nè, loại nhỏ nè mấy em. Đó, 5.000 đồng một chai nha. 5.000 một chai. Đây, 5.000 một chai ha. Tiếp đến thì sẽ là 5 chai màu nhỏ, ấy lộn, 4 chai màu nhỏ nha. Mỗi chai là 2.000. Chai này là hương sữa nè, 5.000. Còn đây thì là 4 chai màu lớn nha. Mỗi một chai như vậy thì là bao nhiêu mấy em? 4.000 đồng nha. Tiếp theo thì bạn nó đặt là 2 combo, có nghĩa là 4 ha. 4 cái cham. Thì bây giờ chúng ta sẽ 8 chứ nha. 8 cái cham, tại vì mỗi một combo là có 4 cái cham đúng không? Và bây giờ thì người ta không có giao cho chị cái loại mà bấm lại hết, nhưng mà chị sẽ lấy cho em là đủ hết các kiểu nha. Đây, thứ nhất là màu tím nè, thứ hai là màu hồng nè, vàng nè ha, vàng mà có hộp này nữa nè. Đó, cái loại này cũng rất là đẹp. 3 ổi lá nè, 4 đẹp ghê rồi, 5 6, trời ơi, 7 8 ha, như vậy là 8 bịch, mỗi bịch 5.000. Cuối cùng là 2 bịch xốp, mỗi bịch là 5.000, 9.000. Và bây giờ là đơn hàng của Trần Thị Phương Trinh, 84.000. Bịch Borat 5.000, hũ keo sữa 4.000. 2 kẹo nổ, nhưng mà chị hết hương đào rồi, chị lấy coca cho em nha. Và một viên Milukubi nè, 2.000 nha. Kẹo nổ thì là 3.000 ha. Kẹo dẻo hamburger nữa nè, 2.000 đồng. Rồi đến là 4 chai màu. Đây, 4 chai màu nè, mỗi một chai là 4.000 đồng. Marshmallow 16.000 nha. Tiếp theo sẽ là đơn hàng của Nguyễn Ngọc Bảo Thi, 78.000 đồng. Gồm có 2 keo sữa nhỏ 4.000 nè mấy em. Borat này thì 5.000 một bịch. Tuyết thì 10.000 đồng nha. Rồi sau cùng thì là hương 5.000 một chai. Tiếp theo sẽ là đơn hàng của Võ Nguyễn Bảo Ngọc, 92.000. Gồm có búp bê mắt đá tóc hồng nè mấy em, rất là dài luôn ha. Váy thì cũng lấp lánh luôn nha. Chỉ có 35.000 thôi. Rồi đến là Marshmallow Vani, hạn sử dụng nè. Cuối cùng thì là một bé nhí nón len, 8.000 đồng. Tin. Còn bây giờ là đơn hàng của Nguyễn Thị Kim Oanh, 129.000. Đầu tiên là bộ bếp nhôm 60.000 đồng. Có thể nấu ăn thật luôn, rất là ngon và rất là vui ha. 2 bịch Borat, mỗi bịch 5.000. 2 chai hương nè, hương dâu và hương sữa nha, 5.000 một chai. Hương dứa nó hết chai nhỏ rồi đó mấy em. Còn đây thì là bịch xốp 9.000 ha. Móng tay nha, 5.000 đồng, ấy lộn 7.000 đồng một cái hộp như thế này. Tiếp theo sẽ là đơn hàng của bạn Phạm Gia Hân, 95.000 đồng. Cũng là đơn hàng cuối cùng của ngày hôm nay đó mấy em. Và Gia Hân đặt một cái tủ hồng nè, 62.000 đồng ha. Có phần tủ treo đồ, bàn trang điểm và những cái hộp kéo nè. Đó, để đựng được rất là nhiều đồ cho búp bê nha. Quên mấy em còn một đơn nữa nè. Chị mới dòm lại thì còn một đơn của bạn Trần Thị Mỹ Hương. Trần Thị Mỹ Hương ơi, đơn hàng 268.000 của em đây. Gồm có cái ba lô 15.000 nha, rất là đẹp. Vỉ phụ kiện 80.000 đồng. Đây ha. Với rất là nhiều cái phụ kiện khác nhau nha. Đó, rất là đẹp luôn nha, 80.000.
Và đây mới là cuối cùng này mấy em, đó chính là búp bê Giandy nha. Giandy 140.000 đồng. Đó. Máy ngố rất là dễ thương và sành điệu luôn nha. Váy màu xanh bồng bềnh và đặc biệt là có khớp cổ chân luôn nha, 140.000 đồng. Và bây giờ Giandy xin thay mặt cho shop Bếp GB. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Chúc các bạn thật nhiều niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống nha.